Hello Vietnam. Khi bước vào khuôn viên chùa, cổng Tam Quan là nơi đón tiếp du khách đầu tiên. Cổng thứ ba, ngôi tháp được chạm khắc hoa văn và sơn màu rực rỡ kiểu Angkor Khmer. Tháp giữa cao nhất và có lồng kính bên trong, tôn trí một pho tượng Phật ngồi uy nghi. Màu chủ đạo của cổng Tam Quan này là màu đỏ cam, thể hiện cho sự tinh túy, quý giá và tôn nghiêm. Trước cổng Tam Quan, chùa Chén Kiểu là nơi ngự của hai con sư tử bằng đá trên bệ cao hướng ra lộ. Hai con sư tử này có ý nghĩa là bảo vệ ngôi chùa khỏi những điều xấu xa và mang lại sự may mắn, bình an cho người đến thăm. Cuối cùng là trên thành cổng còn có dòng chữ Khmer và quốc ngữ chùa Salon Chén Kiểu. Chùa Chén Kiểu ở Sóc Trăng đúng với cái tên gọi của mình. Ngôi chùa cũng hút các du khách xa gần bởi những bức tường được ốp bằng cách mảng chén dĩa, tạo nên những họa tiết trang trí lạ mắt, tinh tế hơn hết. Những mảnh chén dĩa không chỉ độc đáo mà nó còn mang ý nghĩa sâu sắc, những giá trị lịch sử chân quý. Hãy cùng mình khám phá ý nghĩa tiềm ẩn đằng sau vẻ đẹp của ngôi chùa này nhé. Chính điện là nơi thờ cúng chính của chùa. Đây còn là nơi công trình lớn nhất và đẹp nhất của chùa. Chánh điện có màu sắc ít sặc sỡ hơn các công trình khác trong chùa, với màu trắng hoa quyện cùng nhiều màu sắc khác nhau như cam, xanh, đỏ rất hài hòa, đem lại cảm giác uy nghiêm vốn có của một chánh điện. Mái chánh điện được xây dựng theo dạng tam cấp, tức là có 3 nếp, nếp dưới cùng lớn nhất và nhỏ dần lên trên. Nếp trên cùng có hình tam giác, trung tâm có đỉnh nhọn cao vút lên. Trên tường của chánh điện còn có những bức tranh kể về cuộc đời của Đức Phật Thích Ca, từ khi sinh ra đến khi đắc đạo. Những bức tranh này không chỉ làm cho chánh điện thêm phần sinh động và nghệ thuật, mà còn làm cho người xem có thêm những hiểu biết và cảm nhận về lịch sử, văn hóa và tôn giáo của người Khmer. Đối với bên trong chánh điện có đặt một bàn thờ và chỉ thờ duy nhất Phật Thích Ca. Có thờ 20 tượng Phật ở đây lớn nhỏ đứng ngồi nhiều tư thế khác nhau, và các gương mặt đều nhìn về hướng đông để ban phúc. Trên mái treo nhiều chuông, quả cầu phản chiếu ánh sáng rực rỡ. Các bức tường, cột và mái che của chánh điện đều được trang trí bằng những chiếc chén, dĩa, sành sứ theo những cách khéo léo và sáng tạo. Những chiếc chén ngon mới sẽ được ốp trực tiếp lên tường hay làm thành những con tiện hàng rào, tay vịn cầu thang. Một điều không thể thiếu khi đến chùa Chén Kiểu đó chính là được chiêm ngưỡng cặp giường nóng lạnh. Theo lời kể của trụ trì thì được biết cặp giường nóng lạnh này được vị trụ trì mua lại từ con trai của công tử Bạc Liêu. Giường có màu nâu đen, mỗi chiếc ước chừng khoảng 2,5 mét, rộng khoảng 2 mét. Cặp giường có cấu trúc gần như tương tự nhau. Hai chiếc giường đều được làm từ gỗ quý cứng xà cừ, làm khắc rất tinh xảo. Tuy nhiên, hai chiếc giường được trang trí khác nhau. Với chiếc giường nóng thì được làm từ gỗ dán hương ghép lại, dùng vào các ngày giá rét. Còn chiếc giường lạnh thì được khảm những miếng đá lớn, dùng vào các ngày oi bức. Ngoài cặp giường nóng lạnh ra, tại chùa còn giữ một chiếc bàn dài và một chiếc bàn tròn cũng không kém cạnh về độ tinh xảo, tỉ mỉ. Với mặt bàn dài được làm từ gỗ đỏ, chân gỗ bằng cẩm lai, còn với chiếc bàn tròn thì trên được đất đá, chân bàn gỗ mun đen. Hai chiếc bàn đều có cấu trúc và hoa văn vô cùng đẹp mắt và tinh tế. Với vẻ đẹp hiếm có và tinh tế của các kỷ vật, làm ta cảm nhận rõ hơn về mức độ chịu chơi của công tử Bạc Liêu khi xưa. Chùa còn có tên gọi khác là Wat Salon, nhưng ở Việt Nam rất khó cho bất kỳ ai phát âm chuẩn chỉnh tên của ngôi chùa này. Thường thì để tiện phát âm từ Salon được đọc chạy thành từ Salon.
Chùa được xây dựng vào đầu thế kỷ 19 với kiến trúc phong cách Angkor Khmer. Trong thời kỳ chiến tranh, chùa bị bom đạn đánh sập chánh điện, khiến chùa bị tàn phá nặng nề. Năm 1969, dưới thời của trụ trì thứ 9, Sư Cả Tăng Đức quyết định dựng lại ngôi chùa bằng các vật liệu kiên cố. Đến năm 1980, việc xây dựng cơ bản đã sắp hoàn thành. Nhưng do thiếu kinh phí, nhà chùa đã ra một sáng kiến mà về sau ngôi chùa đã trở nên nổi tiếng. Đó chính là dùng những chiếc chén, dĩa, sàn sứ do người dân quyên góp ốp lên bức tường để trang trí ngôi chùa, và cũng từ đó tên chùa Chén Kiểu ra đời. Đây cũng là một ngôi chùa cổ thuộc hệ phái Phật giáo Nam Tông Khmer, một tin mừng cho ngôi chùa. Vào năm 2012, ngôi chùa được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh. Hiện nay, chùa là một điểm du lịch hấp dẫn mà bạn nên đến năm ít nhất một lần khi đến với Sóc Trăng. Giữa sân chùa là cột cờ với hình tượng rắn thần Nara xòe 5 đầu khá sinh động. Phía sau chùa là khu vườn Phật Thích Ca giảng đạo và nhập niết bàn. Đây là quần thể kiến trúc gồm nhiều tượng Phật lớn nhỏ, mô phỏng khá sinh động quá trình đạt sinh đi tìm chân lý giác ngộ chính khi nhập cõi niết bàn của Đức Phật Thích Ca. Khuôn viên của chùa rộng khoảng 2 hectare và được những hành cây xanh cao vút bao quanh, làm cho không khí nơi đây trong lành và mát mẻ. Những loài hoa nơi đây cũng không kém cạnh, chúng thi nhau nở rộ quanh năm, tạo nên những điểm nhấn màu sắc cho khuôn viên chùa. Cùng với đó, những chú chim bay lượn hót líu lo trong khuôn viên chùa tạo nên những âm thanh du dương và thanh thoát. Tất cả những điều này giúp khuôn viên chùa mang trên mình một vẻ đẹp thanh tịnh và an lạc, một không gian tĩnh lặng và thiền tịnh. Trong số các tượng Phật này có Phật Thích Ca Mâu Ni, Phật Di Lặc và Phật A Di Đà được tôn trí ở 3 bàn thờ riêng biệt. Mỗi bức tượng có một ý nghĩa khác nhau. Phật Thích Ca Mâu Ni là vị Phật chính của Phật giáo, là người đã đạt đến trạng thái giác ngộ và giảng dạy đạo lý cho muôn loài. Phật Di Lặc là vị Phật của sự vui vẻ và hạnh phúc, là người đã từ bỏ mọi tham lam và ái dục để sống trong niềm an lạc. Phật A Di Đà là vị Phật của sự bất tử và cứu độ, là người đã tạo ra một cõi Phật tên là Tây Phương Cực Lạc để đón nhận những chúng sinh có duyên phước. Những bức tượng Phật này không chỉ thể hiện sự tôn kính đối với Đức Phật mà còn mang lại cho người thờ cúng những ước nguyện và mong muốn tốt đẹp. Chậm lắm là thế, nhưng dọc lối vào chùa là 2 hình tượng thần Keino, là những bức tượng có khuôn mặt tiên nữ, Apsara biểu tượng cho sắc đẹp vĩnh hằng, và thương hình chim thần Garuda biểu tượng cho sức mạnh, giúp cho không gian chùa tuy yên tĩnh, điềm đạm nhưng lại không kém phần uy nghiêm và trang trọng. Và xung quanh chùa còn là các tường rào trang trí hình tượng tiên nữ Apsara đang múa, biểu hiện cho sự hòa bình và thịnh vượng. Đối với chiếc chén đã vỡ hay sức mẻ, chúng được sắp xếp và ghép thành hoa văn trang trí lạ mắt. Có thể nói rằng những chiếc chén này không chỉ đẹp mà nó thể hiện sự tín nhiệm, gắn bó của người dân với chùa trong giai đoạn khó khăn nhất. Bởi những chiếc chén này chính là được quyên góp từ bà con Phật tử trong Pum, Sóc khi chùa thiếu kinh phí xây dựng. Đây là trường sơ cấp Ba Lê được đặt tại đây. Trường gồm 7 phòng,
trên diện tích 230 m², thu hút đông đảo các vị sư từ các nơi khác đến nằm kiến thức về giáo lý, giáo luật và lịch sử Khmer. Còn đây là những vật dụng ngày xưa được lưu giữ trong chùa như gợi nhớ về thời xa xưa. Có thể nói khuôn viên chùa Chính Kiểu không chỉ là nơi thể hiện sự phong phú và đa dạng văn hóa, nghệ thuật kiến trúc người Khmer, mà nó còn là nơi mang lại cho các bạn một không gian xanh yên bình. Lưu mình đến đây hết rồi. Nếu đã đến Sóc Trăng thì chùa Chính Kiểu hay chùa Xà Lôn cũng là một địa điểm tâm linh cho các bạn ghé thăm và viếng bái. Nếu quý thích clip này thì cho mình tim nhé. Bye bye các bạn. Hán Kiều.